Với mình thì buổi sáng là một cái khoảng thời gian mà tràn đầy năng lượng nhất trong ngày. Và cũng đã lâu lắm rồi mình không chia sẻ với mọi người một cái morning routine của mình đúng không? Dạo gần đây thì cũng có một vài thay đổi trong cái morning routine. Mình bắt đầu lớp học yoga vào sáng sớm, vậy nên là mình cần phải dậy sớm hơn thường ngày rất là nhiều. Dạo gần đây mình muốn cơ thể được vận động nhiều hơn, trở nên dẻo dai hơn, nên là mình lựa chọn yoga để có thể thực hành. Thật sự là với mình cái việc mà dậy sớm rồi đi tập thế này nó vô cùng khó khăn luôn các bạn. Tại vì là mình cũng thức khá là khuya ấy. Nhưng mà dạo gần đây nhờ cái việc mà dậy sớm này, đi tập này, thì mình lại trở nên ngủ sớm hơn và ăn uống cũng tốt hơn nữa. Mình tập trong khoảng 1 tiếng đồng hồ, sau đấy thì quay về nhà, tắm rửa, ăn uống, làm việc thôi. Mình đã từng chia sẻ với các bạn rất là nhiều những sản phẩm dưỡng da rồi đúng không? Hiện tại thì gần như mình vẫn đang sử dụng những sản phẩm đấy hàng ngày, và đôi khi mình thay đổi theo thời tiết hay là theo cái chu kỳ của mình. Trong 1 tháng gần đây thì mình đã nâng cấp chu trình skincare của mình lên bằng một sản phẩm rất là lạ. Đấy chính là Nano Silver. Sản phẩm nano bạc này đã trở thành một bước gọi là không thể thiếu trong skincare hàng ngày của mình, kể cả buổi sáng hay là buổi tối luôn. Sản phẩm này chỉ có 2 thành phần duy nhất, đấy chính là bạc và nước, 100% tự nhiên mà không hề có một cái hóa chất nào hết. Lý do vì sao mà mình luôn luôn sử dụng em này hàng ngày, tại vì bản chất của em này chính là cái sự diệt khuẩn, có khả năng diệt được 650 loại vi khuẩn. Nên ngoài cái việc trị mụn, nano bạc có thể giải quyết tất cả các vấn đề về da bị dị ứng hay là kích ứng từ mỹ phẩm. Đặc biệt khi mà San sử dụng hàng ngày như một skincare routine, sau bước rửa mặt thì da sẽ được kháng khuẩn, trở nên sạch hơn và từ đó giảm lượng dầu tiết da, ngăn ngừa mụn. Và nhờ có sản phẩm này thì mình trở nên an tâm hơn rất là nhiều. Các bạn cũng biết mà, dạo gần đây chúng ta đang phải đối mặt với một cái dịch bệnh mà nó thực sự cũng khá là nguy hiểm đúng không? Thay vì dùng cồn diệt khuẩn thì mọi người vẫn có thể sử dụng sản phẩm nano bạc này để có thể diệt khuẩn cho tay, thậm chí là uống và tra mắt để có thể diệt virus và vi khuẩn. Hiện tại thì ngay sau khi rửa mặt mình sử dụng em này luôn. Các bạn có thể sử dụng dạng xịt hoặc sử dụng như mình thì mình thích cái kiểu nhỏ giọt như thế này hơn. Sau đó thì mình mới sử dụng những sản phẩm như là nước hoa hồng, serum hay là dưỡng chất khác. Một cái điều mình cực kỳ ấn tượng ở em nano bạc này đấy chính là nó thẩm thấu rất là nhanh. Tại vì nó giống như một dạng lỏng của nước mà. Sau một thời gian sử dụng thì cái mà mình nhìn thấy đầu tiên rõ rệt nhất đấy chính là những cái mụn li ti của mình ấy, nó bớt hẳn luôn. Thực ra thì khái niệm nano bạc nó không mới tại Việt Nam. Chúng ta hoàn toàn có thể nghe thấy những cái máy lọc nước bằng nano bạc hay là những máy làm sạch hoa quả bằng nano bạc. Nhưng mà chưa hề có bất cứ một sản phẩm nào ứng dụng nano bạc trong skincare. Và hiện tại thì mình đã biết được đến sản phẩm này nhờ Nano Care. Tại vì mình cũng khá nghi ngờ về cái việc sử dụng một cái sản phẩm từ bạc ấy, nên là mình đã phải ứng dụng em này trong suốt khoảng gần 2 tháng vừa rồi để biết được là em này có hiệu quả trên làn da không, rồi mới chia sẻ. Và bây giờ thì mình hoàn toàn có thể tự tin chia sẻ với mọi người được. Trước hết nếu như mà chúng ta vẫn còn nghi ngờ ấy, vẫn còn đắn đo và muốn thử sử dụng trước thì các bạn hãy mua loại 50ml thôi, để các bạn biết là da mình có thực sự phù hợp với sản phẩm hay không. Và sau đấy khi mà các bạn cảm thấy nó thực sự tốt rồi thì mới nên mua cái loại 250ml. Và đương nhiên các bạn ơi, hãy quan tâm đến sức khỏe tinh thần của chúng ta nữa. Thực sự thì nếu như mà stress kéo dài ấy, thì da của chúng ta, tóc của chúng ta, tất cả mọi thứ với cơ thể của chúng ta sẽ không thể nào đẹp và khỏe được. Mình biết là trong cuộc sống thì sẽ có rất là nhiều khó khăn đúng không? Nhưng mà chúng ta hãy tìm cách để có thể cân bằng lại mọi thứ, sao cho chúng ta có một cái sức khỏe tinh thần thật là tốt, thì chúng ta mới luôn luôn duy trì được một cái nguồn năng lượng tích cực. Và mình cũng hy vọng là cái khoảng thời gian này không quá khó khăn với các bạn. Mình mong mọi thứ vẫn ổn. Mình đã từng chia sẻ mọi người cách mình làm London Fog trong video Giáng sinh rồi đúng không? Và bây giờ thì mình vẫn đang uống London Fog gần như là hàng ngày. Tại vì với mình đây là một món đồ uống rất là dễ làm và rất là ngon. Đặc biệt là trong cái quá trình mình tự pha cho mình một cốc London Fog thì mình cảm giác là nó như kiểu tạo niềm vui cho chính mình và khiến mình cảm thấy hứng khởi hơn vào mỗi sáng trước khi mình bắt đầu vào công việc.
Ok, nếu bạn không phải là một người thích dậy sớm cho lắm ấy, thì các bạn hãy thử đặt ra một cái thử thách, đấy chính là pha một cốc London Fog và chuẩn bị đồ ăn sẵn sàng mọi thứ vào buổi sáng. Thì các bạn sẽ cảm giác nó khác liền. Chúng ta sẽ có một buổi sáng vô cùng tuyệt vời nếu như có đồ ăn, đồ uống và những thứ khiến chúng ta cảm thấy yêu thích. Hãy tin mình. Mình kết hợp làm việc và ăn uống cùng lúc luôn. Đấy là cách mà mình tiết kiệm thời gian và đôi khi nó không thực sự tốt cho dạ dày. Dạo gần đây thì mình bổ sung thêm một vài loại vitamin vào cái routine hàng ngày của mình. Một vài loại vitamin mình đã sử dụng, ví dụ như là vitamin E và một số loại vitamin khác dành cho tóc và cũng như là giúp cái việc ăn uống trở nên tốt hơn nữa. Mặc dù đôi khi công việc có bận rộn nhưng mà mình vẫn muốn dành những thời gian để thư giãn. Mình xem tivi này rồi nghe nhạc. Đặc biệt là mình xem những cái show mà nó vui vui trên mạng ấy, để mình có thể vừa giải trí vừa có thể thư giãn. Thỉnh thoảng thì vào những ngày cuối tuần chẳng hạn thì mình sẽ ra ngoài nhiều hơn, ăn tối ở ngoài hoặc là cà phê. Với mình thì một cô gái đương nhiên là nên có những cái đam mê của riêng mình, nên có một cái công việc nào đấy để chúng ta có thể được cống hiến và được đưa đến nhiều giá trị hơn, chắc chắn là như vậy. Nhưng mà một cô gái vẫn không thể nào quên cái việc mà chúng ta yêu thương bản thân, chăm sóc bản thân, cho chính mình những cái khoảng thời gian riêng, những khoảng không gian riêng. Và chắc chắn là không thể nào quên trau dồi và hoàn thiện bản thân mình mỗi ngày được rồi. Và mình vẫn luôn như vậy. Từ trước đến giờ thì mình vẫn luôn coi cái thói quen đọc sách là một cái điều vô cùng tuyệt vời trong cuộc sống của mình. Có thể là mình không ra nhiều những cái video về sách nhưng mà mình vẫn đọc. Thói quen đọc hàng ngày vẫn diễn ra với mình. Chỉ là mình chờ đợi đến một lúc nào đấy mình có thể thực sự tâm đắc với những cuốn sách nào đấy thì mới có thể chia sẻ với các bạn thôi. Gần như cái việc đọc sách nó trở thành thói quen hàng ngày. Mình không có đọc kiểu 2-3 ngày một tuần hay là một buổi một tuần, mà mình duy trì nó mỗi sáng, hàng ngày. Mình đều đọc ít nhất là 30 phút. Và thói quen đọc của Sun đấy chính là đọc hết một cuốn sách rồi mới chuyển sang cuốn khác. Mình không có thói quen đọc nhiều cuốn một lần, tại vì mình không có cái khả năng ghi nhớ, gọi là mình rất là sợ bị lẫn lộn giữa các cuốn sách với nhau ấy. Vì vậy nên là mình luôn luôn duy trì cái việc mà mình sẽ đọc xong hết một cuốn và mình ngấm cái cuốn đấy như thế nào trước, rồi mình mới xem thử là mình sẽ đọc cuốn khác như thế nào. Và có một vài điều trong việc lựa chọn sách của mình nữa, đấy chính là đôi khi mình sẽ đọc những cái cuốn cùng một chủ đề trong một cái khoảng thời gian. Ví dụ như trong cái khoảng thời gian đấy mình muốn đọc những cuốn sách về đồ ăn, về food, về ẩm thực thì mình sẽ đọc liên tục những cuốn sách như vậy. Và sau đấy nếu như mà mình muốn đọc những cuốn sách về tình yêu chẳng hạn thì mình sẽ đọc liên tục những cuốn sách về tình yêu mà mình muốn nó bổ trợ cho nhau trong một khoảng thời gian dài. Đấy là cái cách mà mình đọc được nhiều sách hơn. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places, makes me laugh about the irony of everything. Và buổi sáng cũng là lúc mà mình dành thời gian để có thể lên kế hoạch cho bản thân. Nếu như mọi người đang tìm kiếm một cái phương pháp để có thể lên kế hoạch cho bản thân hay là quản lý thời gian ấy, thì mình gợi ý các bạn sử dụng Bullet Journal. Một phương pháp chỉ sử dụng giấy và bút thôi, và chúng ta hoàn toàn có thể thiết kế mọi thứ theo ý thích của mình và phù hợp riêng với cuộc sống của mình. Hiện tại thì mình đã sử dụng em nó được 4 năm rồi. Thực ra với mình cái việc ghi chép truyền thống ấy nó luôn luôn giúp chúng ta ghi nhớ tốt hơn và phân loại mọi thứ nó tốt hơn nhiều. Và mình cảm thấy là kể từ khi mà mình biết cách lên kế hoạch tối ưu ấy, mình làm được nhiều việc hơn, mình trở nên năng suất hơn và mình nhận ra được là mình còn thiếu sót chỗ nào và mình làm tốt ở chỗ nào để mình có thể phát triển bản thân mình nhiều hơn. Mình có đọc được một vài những comment của các bạn xin lời khuyên, nhưng mà thực ra với những gì Sun chia sẻ, mình muốn các bạn tự tìm ra câu trả lời cho bản thân mình. Đấy là lý do vì sao mà khi mình chia sẻ tất cả những cái nội dung mình làm, mình vẫn thường đưa đến cái giá trị cốt lõi hay là nói những điều nó mang tính chất cốt lõi để chúng ta có thể tự nhìn nhận được và tự đưa ra câu trả lời cho chính mình. Tại vì các bạn biết không, chúng ta không thể nào đi hỏi lời khuyên mãi được. Tại vì cuộc sống của chúng ta có hàng nghìn, hàng trăm nghìn câu hỏi. Cứ mỗi lần như vậy, nếu như chúng ta không thể hiểu được cái mấu chốt hay là cái giá trị đích thực của bản thân, cái điều mà chúng ta mong muốn, mà chúng ta luôn luôn đi hỏi, luôn luôn xin lời khuyên như vậy, với mình thì đấy không phải là cách để chúng ta thực sự phát triển bản thân. Mà trước hết chúng ta phải hiểu bản thân mình trước. Chúng ta hiểu giá trị của mình trước. Chúng ta hiểu một cái routine như thế nào nó sẽ phù hợp với mình. Chúng ta hiểu những cái layout như thế nào sẽ phù hợp với mình. Chúng ta hiểu một người như thế nào sẽ phù hợp để bước vào cuộc sống của mình. Chúng ta có giá trị, chúng ta có đặc quyền để lựa chọn những thứ nó phù hợp với cuộc sống của mình. Đấy là cái điều mà mình cảm giác là nó sẽ thay đổi cuộc sống của bạn. Và khi mà chúng ta tự xây dựng cho mình một cái morning routine thì chúng ta biết được cái gì nó thực sự cần thiết và cái gì không.
Có thể nhiều người sẽ lựa chọn bấm điện thoại hàng giờ để mất cả buổi sáng không làm gì, hay là ngủ đến 12 giờ trưa mới dậy. Nhưng mà mình nghĩ là chúng ta có nhiều điều tuyệt vời hơn để biến thời gian mà chúng ta đang có nó trở nên giá trị hơn. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet. Ngoài ra thì mình cũng dành thời gian cho bạn bè nữa, mình cũng muốn gặp gỡ mọi người. Tại vì thực ra thì mình cũng rất là thích được nói chuyện, được chia sẻ với mọi người, rồi là bàn luận với nhau về mọi thứ trong cuộc sống, cùng nhau có thể hỗ trợ trong một vài những cái công việc. Buổi trưa thì mình sẽ ra ngoài chọn một quán cà phê xinh đẹp, hẹn hò với bạn bè, có thể ăn trưa luôn và cùng nhau tâm sự với mọi thứ trong cuộc sống thôi. Thực chất thì chúng ta cần phải thấy ổn khi có một mình, nhưng mà đừng ngại nhờ đến cái sự giúp đỡ của người khác, hoặc là đừng có ngại kết nối và chia sẻ với mọi người. Tại vì là tình yêu thương giữa con người và con người có thể tạo nên rất là nhiều những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Hy vọng là mọi người thích video này. Đừng quên chia sẻ những cảm nghĩ của bạn ở dưới phần comment nhé. Hãy ủng hộ Sun bằng cách nhấn nút đỏ và nút chuông. Mình rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video ngày hôm nay. Tạm biệt và rất mong được hẹn gặp lại mọi người trong những video tới. Bye bye!